Không phải Chelsea, Inter hay Milan, đâu là điểm đến dành cho Lukaku trong hè này. Tiền đạo Romelu Lukaku đang rơi vào tình cảnh khó xử bởi ban liên đoàn Chelsea đã chán ngấy anh, trong khi những sự lựa chọn chất lượng dành cho cầu thủ người Bỉ này cũng không có nhiều. Ở tình cảnh hiện nay, có thể Lukaku sẽ phải chấp nhận sang Ả Rập Xê Út chơi bóng. Lukaku là cầu thủ có thu nhập cao nhất Serie A mùa trước, khi anh thi đấu cho Inter theo dạng cho mượn. Dù vậy, trong 6 tháng đầu, Lukaku lại hầu như không đóng góp được gì cho đội bóng áo sọc xanh đen vì liên tiếp dính chấn thương và gặp vấn đề về sức khỏe. Ở tuổi 30, Lukaku chưa quá già song anh cũng chẳng phải là sự đầu tư an toàn dành cho các đội bóng hàng đầu ở châu Âu. Đơn giản, phong độ của anh quá thất thường. Đây là mẫu cầu thủ chỉ có thể phát huy được tối đa giá trị khi thi đấu trong tập thể hoàn toàn phù hợp với phong cách của mình. Đơn cử như hệ thống mà huấn luyện viên Antonio Conte từng áp dụng trong giai đoạn Lukaku đá cho Inter, trước khi được bán cho Chelsea với giá 97,5 triệu bảng. Trong các mùa 2019-20 và 2020-21, Lukaku đã chơi bùng nổ khi đóng góp cho Inter tổng cộng 64 bàn. Tuy nhiên, không phải lúc nào anh cũng tỏ ra sắc bén như vậy. Khi chơi cho MU hay Chelsea, tiền đạo sinh năm 1993 này lại rất tầm thường vì không nhận được nhiều sự hỗ trợ từ các đồng đội lệch pha với mình. Theo tờ Gazzetta dello Sport, Inter không có hy vọng mượn Lukaku thêm một mùa do ban lãnh đạo Chelsea đã loại trừ khả năng trên. Đại diện phía Tây thành London chỉ muốn bán đứt Lukaku. Họ đang hy vọng sẽ thu về ít nhất 34 triệu bảng tương đương 40 triệu euro nếu hoàn tất vụ chuyển nhượng. Ưu tiên của Lukaku vẫn là ở lại Inter. Vấn đề là anh phải chờ xem chủ tịch Steven Gerrard của Nerazzurri có sẵn sàng đáp ứng mức giá cắt lỗ mà ban lãnh đạo Chelsea đưa ra hay không. Với việc Inter không có đủ tiềm lực tài chính, khả năng cao là ông Gerrard không thể chiều lòng cựu chân sút câu lạc bộ Everton. Không như Inter, ban lãnh đạo Milan lại có thể mua đứt Lukaku ngay lập tức. Tuy nhiên, trong cuộc trả lời phỏng vấn trên Sky Sports hồi năm 2021, chính Lukaku đã tuyên bố anh sẽ không bao giờ chơi cho những câu lạc bộ kình địch của Inter ở Serie A như Milan hay Juventus. Tuyên bố ấy khiến các fan Inter rất hài lòng, nhưng bây giờ nó lại trở thành trở ngại khiến Lukaku khó bám trụ lại Serie A. Khi đã quay lưng với Milan, bây giờ Lukaku chỉ còn một sự lựa chọn là Al Hilal. Theo giới truyền thông xứ sở Mì Ống, câu lạc bộ của Ả Rập Xê Út này đã đề nghị anh ký hợp đồng có thời hạn 3 năm. Trong nỗ lực nhằm kéo Lukaku, ban lãnh đạo Al Hilal tỏ ra rất nghiêm túc. Họ sốt sắng tới mức đã cố gắng tiếp cận Lukaku ngay sau trận Inter để thua Man City 0-1 ở chung kết Champions League 2022/23. Trong cuộc gặp đầu tiên giữa các bên diễn ra tại khách sạn Tottenham Paris, Lukaku được đề nghị mức lương 26 triệu bảng tương đương 30 triệu euro mùa nếu đầu quân cho Al Hilal. Các bạn xem hay nhớ đăng ký kênh và đừng quên để lại lời bình luận nhé.